động phủ của Sở Hưu, bầu trời lại xuất hiện dị tượng, linh khí đang tập trung vào đây. Cậu ta đang tập trung tu luyện, khí tức tỏa ra vô cùng mạnh mẽ, hệ thống thông báo, ký chủ đã đột phá luân hải tứ tầng, sau đó là một đường thẳng tiến lên cửu tầng. Hai mắt Sở Hưu sáng rực hỏi hệ thống, điều kiện để đột phá luân hải thập tầng cảnh là gì? Hệ thống đáp, bảo vật đột phá luân hải thập tầng vẫn chưa được tìm thấy trên người ký chủ. Rất tiếc, ký chủ đột phá thất bại, xin ký chủ hãy đi thu thập vạn dược linh nhũ, bồ đề thần hoa, hồn anh yêu quả, ba loại kho báu quý hiếm dùng để đột phá. Sở Hưu nghe điều kiện khoai như vậy vô cùng đau đầu, ba loại kho báu quý hiếm đó đều là tiên phẩm. Thanh niên thở dài một hơi, tất cả đều là những thứ khám phá được nhưng không tìm được, hơn nữa cũng không có nơi nào bán. Cho dù là có người bán thì cũng là bán giá trên trời, càng không thể đi cướp được, nhưng ta không có cách nào đột phá cũng không có sức mạnh đó. Sở Hưu chợt nhớ đến lời nói của sư muội, Sở Hưu sư huynh nhiều năm trước có một đệ tử mang một nửa hồn anh yêu quả đã thối giữa Từ Hoang yêu bí cảnh về. Thông tin quý giá này làm cậu ta cười khoái chí, buộc phải đi thần tháp Thái Tố rồi. 3 ngày sau tại Thái Tố Phong, rất nhiều người từ các nơi xa hội tụ về xem náo nhiệt, đứng trên phi thuyền bàn tán xôn xao. 30 năm một lần thịnh thế quả thật là náo nhiệt, không biết lần này có đệ tử nào xuất hiện đột phá kỷ lục không? Đây là tấm bia ghi lại dấu ấn của những đệ tử đạt được thứ hạng cao, hiện tại Tô Như Tuyết thăng lên Luân Hải bia tầng 78 đứng thứ 7 trên Luân Hải bia. Hoàng Phi Yên, trưởng lão Thái Tố Phong lên tiếng hỏi Hoàng lão đầu, trưởng lão Thái Tố Phong, có đệ tử Luân Hải cảnh xếp trước hạng 10 rồi, Hoàng lão đầu lão thấy ai khả quan? Ta thấy Diệp Phàm khá là được, đứa trẻ này có tiềm lực cực cao, nền tảng vững chắc, thiên phú, nghị lực, khí vận đều tuyệt vời. Được lão hết lời khen ngợi như vậy, thật đáng mong đợi. Từ xa có một con phi thuyền lao với tốc độ siêu thanh tiến lại gần, Phi Yên trưởng lão cũng cảm thấy bất ngờ hỏi người đứng trên đó là ai? Người đó là đại đệ tử chân truyền của Vân Hà Phong tên là Sở Hưu. Thanh niên vẻ mặt lạnh lùng nhưng vô cùng tự tin từ từ bước vào. Lúc này cô nàng Tô Như Tuyết đệ tử chân truyền của Đạo Vân Phong cũng đã ra khỏi thần tháp. Đồ nhi làm rất tốt, vi sư rất tự hào về ngươi, sư phụ ta làm được rồi. Mọi người bên ngoài hết lời chúc mừng Dương trưởng lão. Thanh niên Diệp Phàm đệ tử chân truyền của Thiên Kiếm Tông, nhìn thấy người khác đạt thành tích cao cũng quyết tâm thăng cấp lên thần kiều cảnh, để cho tháp Thái Tố đánh chuông kêu vang. Sở Hưu thấy thanh niên cứ ba hoa trích chòe chắn cả lối đi liền hỏi ngươi là ai? Diệp Phàm cung kính quay lại chào hỏi, thì ra là sư huynh của Vân Hà Phong, tại hạ là Diệp Phàm. Sở Hưu nghĩ thầm, họ tên của tên này nghe thật là vai chính, không chỉ có vậy, xem khí vận của hắn nghịch thiên quá nhiều nhỉ, lẽ nào tên này thật sự là vai chính? Thì ra là Diệp huynh, rất vui làm quen với huynh, nhưng sao ngươi biết ta là Sở Hưu? Đương nhiên, nghe nói huynh thắng được rất nhiều nguyên thạch ở Thiên Hình Phong. Thì ra là vậy. Sở Hưu cười tít mắt, không đáng nhắc đến, không đáng nhắc đến. Thấy Sở Hưu ôn hòa nho nhã, Diệp Phàm còn muốn làm bằng hữu. Còn về Sở Hưu thì cũng muốn làm bằng hữu với người ta nhưng chủ yếu để hút cạn khí vận. Thông báo từ tháp Thái Tố hiện lên, Vân Hà Phong đệ tử chân truyền Sở Hưu Luân Hải cửu tầng đỉnh cao tầng thứ nhất sát hạch bắt đầu. Diệp huynh, tới ta sát hạch rồi, có duyên chúng ta gặp lại, chúc sư huynh thuận lợi vượt tháp. Ngay sau đó thanh niên đã vào tầng 1 tháp Thái Tố, chào đón cậu là mấy con vượng tài khổng lồ. Sở Hưu không hề sợ hãi rút kiếm ra nghênh chiến. Chỉ vài đường cơ bản đã sơ chế xong món cầy 7 món. Tiếp tục các tầng sau đó đều là thú hoang luân hải cảnh, cậu ta đi một mạch lên đến tầng 67. Nơi này không còn lũ quái quật dị họ, vô tri mà là một cô nàng xinh đẹp, thân hình đẩy đà mời gọi Sở Hưu ở lại cùng cô ta hưởng lạc ngày đêm. Nhưng thanh niên đã có sư tôn cực phẩm rồi, cần gì hàng chợ này nữa, một kiếm dứt khoát không hề thương hoa tiết ngọc. Sở Hưu diệt nữ vô số, muốn câu dẫn ta ngươi còn non lắm. Tiếp tục đến Thái Tố thần tháp tầng 68, vừa bước vào khí tức cuồn cuộn của luân hải đỉnh cao khiến người ta ngạt thở, 4 người tượng trưng cho tứ thánh thú, bạch hổ, huyền võ, chu tước, cuối cùng là thanh long. Ghê gớm là thế nhưng cũng phải chịu chết dưới lưỡi kiếm của Sở Hưu. Ải tiếp theo là Thái Tố thần tháp tầng 98, sắc hoa đỏ thẫm toàn bộ không gian, một cô gái từ từ xuất hiện, Thái Tố từ thời kỳ luân hải cảnh cửu tầng đỉnh cao. Cảnh giới giống ta chỉ có luân hải cảnh cửu tầng đỉnh cao, nhưng thực lực lại khiến cho người ta không thể nhìn thấu. Chắc ngươi không phải là Thái Tố đế tôn đâu nhỉ? Cô nàng im lặng không nói gì. Sở Hưu khẽ cười nham hiểm rút kiếm lao lên, đại đế tiếp chiêu. Một kiếm từ trên cao chém xuống, vậy mà nữ đại đế kia đã nhẹ nhàng đỡ lấy. Thấy vậy Sở Hưu liền tung một cước cực mạnh vào Thái Dương đại đế, nhưng cô ta lại một lần nữa đỡ được, còn là tay không. Sau đó tung một chưởng lực làm Sở Hưu bay ra xa. Thanh niên trong lòng đã cảm thấy hoang mang, với cường độ hoang cổ thánh thể của ta, lại có thể bị Thái Tố Tử cùng cảnh giới tùy tiện đánh bay, cho dù là đại đế thì cũng không khoa học tí nào. Thái Tố Tử dẫm chân xuống mặt đất tạo ra phản lực làm cả một vùng chấn động, khói bụi mịt mù lao thẳng về phía Sở Hưu. Hai bên đối mặt với nhau bằng một chưởng phủ đầy sóng xung kích kinh khủng, khiến xung quanh hàng trăm mét tất cả hoa bỉ ngạn bị thổi bay. Ngay sau đó Thái Tố Tử tập trung linh lực vào bàn tay còn lại, nhắm thẳng vào ngực Sở Hưu. Cậu ta không hề suy nghĩ đến việc né tránh, bật dấu ấn kiếm ý giữa trán lên. Cách chém giết yêu thích của Sở Hưu chính là dùng thương đổi thương, lấy mạng đổi mạng, không phải ngươi chết chính là ta chết. Thái Tố Tử tung nắm đấm xuyên thủng ngực Sở Hưu, máu văng tung tóe. Sở Hưu cố nhịn cơn đau, bóp chặt cổ Thái Tố Tử, vãi, ngươi mở hách đấy à? Ta dùng kiếm ý của mình, nhưng cơ thể của ngươi vẫn có thể chịu đựng được. Lúc sau Thái Tố Tử là người gục xuống trước, Sở Hưu đại thắng, tháp Thái Tố thông báo tầng 98 thông qua. Đột nhiên quanh người Sở Hưu có một luồng sáng, truyền tống cậu ta đến một nơi khác. Nơi này là thần tháp Thái Tố tầng 99, xung quanh không một bóng người, chỉ có 4 bia đá. Thanh niên ôm đầu cố gắng nhớ lại vừa nãy chiến đấu với ai, lại không thể nhớ ra. Bỏ đi, bây giờ không phải lúc nghĩ những chuyện đó. Sở Hưu bước tới gần 4 cái bia đá, từ trái sang phải biểu tượng lần lượt là khiêng, kiếm, đao, quyền pháp. Thanh niên gảy gảy đầu, đây là bảo ta chọn một cái sao? Vì quen sử dụng kiếm nên Sở Hưu đã chọn tấm bia có biểu tượng kiếm. Thông báo, trong vòng nửa ngày xin hãy lĩnh hội kiếm kỹ, kiếm quyết, lĩnh hội càng nhiều đánh giá càng cao, lĩnh hội triệt để đánh giá cao hơn. Sở Hưu lại được đưa đến một không gian khác, vùng nước đen bên dưới đều là kiếm kỹ kiếm quyết. Sự vô tận này không thể nào trong nửa ngày tiếp thu hết, cậu ta liền nhờ hệ thống tiêu hao điểm đột phá, học tập kỹ kiếm quyết. Bắt đầu chế độ tiêu hao điểm đột phá để học kiếm kỹ kiếm quyết. Chúc mừng hao điểm đột phá để học kiếm kỹ kiếm quyết. Chúc mừng ký chủ lĩnh hội được 5 bộ kiếm kỹ viên mãn. Chúc mừng ký chủ lĩnh hội được 35 bộ kiếm kỹ viên mãn. Chúc mừng ký chủ lĩnh hội được 1000 bộ kiếm kỹ kiếm quyết viên mãn.
Tháp Thái Tố thông báo, thành tựu lần này là 1000 bộ kiếm kỹ kiếm quyết viên mãn. Kiếp này có chút khác biệt, hệ thống có công năng đột phá, ngoài ra hoang cổ thánh thể và thiên sát kiếm ý, ta sẽ phát huy những lợi thế này hết mức có thể. Hoang cổ thánh thể thân thể vô địch, thiên sát kiếm ý sắc bén vô song, hai thứ kết hợp làm thế nào phát triển cách tấn công có sức mạnh tối đa nhất. Ngay sau đó cậu đã nghĩ ra câu trả lời, trọng kiếm, chỉ có trọng kiếm mới có thể phát huy triệt để ưu thế của thiên sát kiếm ý và hoang cổ thánh thể. Sở Hưu cầm trọng kiếm trong tay đã cảm nhận được uy lực kinh thiên động địa. Một kiếm bổ xuống cuốn theo cả sấm sét, chia đôi đại dương kiếm kỹ hàng nghìn mét, vạn sự giai hưu, thức thứ nhất, vạn vật tịch diệt, thành. Thanh niên bật cười điên dại, ha ha ha, gọi ta là Sở Hưu, vạn vật giai hưu. Vãi thật, ta cảm thấy bản thân đã biến đổi, ai có thể tránh được những đòn kinh khủng này. Ha ha ha, tiêu tốn 1000 điểm đột phá, đáng lắm. Hệ thống, kiểm tra cấp bậc của vạn vật giai hưu. Vạn vật giai hưu, phân loại kiếm quyết, phẩm bậc tiên phẩm, kiếm chiêu, đệ nhất thức vạn vật tịch diệt, sức phá hoại 5 sao, tốc độ tấn công 4 sao. Giới thiệu, một đòn kiếm đạo vô song trong nháy mắt bạo phát, dung hợp giữa khí huyết hoang cổ thánh thể và thiên sát kiếm ý với tốc độ cực nhanh, áp sát kẻ địch chém ra một kiếm có tính hủy diệt. Đệ nhị thức vẫn chưa lĩnh ngộ, không khuyến khích lĩnh ngộ bây giờ, dễ chết người. Trong lúc đó bên ngoài tháp Thái Tố, Tề Minh, cháu trai của Tề Mộng Điệp, Tiêu Nhiên sư muội, muội thật sự tin tưởng tên Sở Hưu đó có thể vượt đến tầng 80, giành được đại đế ngân sa giúp mẫu thân muội loại bỏ độc sao? Muội nên sớm ngày đi theo ta có thể tìm cô Mộng Điệp tiên tử xin một ít dược liệu chữa trị cho mẫu thân muội. Hắn ta vừa nói vừa động chạm Sở Tiêu Nhiên nhưng đã bị hất ra, ngươi đừng đụng vào ta. 10 ngày rồi Sở Hưu không lẽ đã tử vong trong thần tháp Thái Tố rồi ấy nhỉ? Mỗi lần thần tháp Thái Tố mở ra đều có trường hợp đệ tử bỏ mạng. Sở Tiêu Nhiên nhíu mày, trong lòng lẩm bẩm không lẽ Sở Hưu thực sự đã xảy ra chuyện. Lúc này chiếc chuông của tháp Thái Tố vang lên, đã có người tiếng vào hạng 10 rồi. Tấm bia đá bên ngoài đã hiện lên thông tin, Vân Hà Phong, đệ tử chân truyền Sở Hưu bước lên tầng 99 tháp Luân Hải, đạt được vị trí top 1 bia Luân Hải, đánh vỡ giới hạn vang dội cổ kim. Cả quảng trường Thái Tố im lặng không một tiếng động, đám người đứng đó không thể tin vào những gì mình nhìn thấy. Tên Tề Minh cũng không ngoại lệ, chỉ có Sở Tiêu Nhiên thì hai mắt sáng rỡ, trong lòng vô cùng vui mừng. Đúng lúc này thanh niên Sở Hưu hiên ngang bước ra, trên miệng còn cười rất tươi, vất vả cho muội đợi lâu rồi. Sở Tiêu Nhiên liền chạy đến với vẻ mặt rạng rỡ, sư huynh cuối cùng huynh đã bình an trở về rồi. Bọn người gần đó thấy Sở Hưu lợi hại như vậy liền dẹp bỏ thành kiến, khen cậu ta nức nỡ, mấy cô em gái còn xin cả trừ ký. Ta khinh, nhớ năm đó bọn đệ tử trong thánh điện này thấy Sở lão ma ta chỉ biết kêu lên Sở lão ma mau chết đi. Không ngờ hôm nay lại gọi ta một tiếng sư huynh, hai tiếng sư huynh, ha ha ha, quả thật lựa chọn quan trọng hơn nỗ lực. Thanh niên vừa ký tên vừa ngẫm nghĩ bản thân, lúc trước làm phản diện quá đơn giản thô thiển, khi đó còn quá non trẻ, phản diện mà, nên bề ngoài oai hùng chính trực, bên trong âm thầm làm chuyện xấu xa. Đúng lúc này Phi Yên trưởng lão và Hoàng lão đầu phi hành tới. Sở Hưu, ngươi rất được, vô cùng tốt. Thánh chủ muốn gặp ngươi, đi theo hai chúng ta đi. Nơi này là điện Thái Tố. Thanh niên lên tiếng hành lễ. Vân Hà Phong, Sở Hưu, tham kiến sư tôn, tham kiến thánh chủ. Tề Mộng Điệp nhìn thấy tên nghịch đồ có năng lực như vậy sợ sau này sẽ phải tàn phai dưới tay hắn liền toát mồ hôi vội và quay đi. Có thể nhìn thấy đệ tử phá vỡ giới hạn thượng cổ, bản tôn rất vui mừng. Sở Hưu, ngươi hôm nay thể hiện rất tốt. Thanh niên được khen liền lên tiếng kiếm hời, ngài xem ta ít nhất cũng phá kỷ lục của thánh địa chúng ta, không có ban thưởng gì sao? Trong lòng Sở Hưu cười đắc ý, lúc này không lấy lợi ích còn chờ đợi đến bao giờ nữa. Vừa nghe Sở Hưu đòi phần thưởng, Tề Mộng Điệp chỉ thẳng mặt quát, nghịch đồ, không được vô lễ. Trái với cô nàng sư tôn Thái Tố tử lại khá ân cần, Mộng Điệp không sao đâu, ta lại muốn biết đệ tử ngươi muốn thưởng gì. Thanh niên Sở Hưu liền được voi đòi tiên, đệ tử muốn hồn anh yêu quả, vạn dược linh nhũ, bồ đề thần hoa, loại nào cũng được. Nghe tên nghịch đồ khôn lõi không biết ngượng làm Tề Mộng Điệp tức đến nghiến răng nghiến lợi. Vậy mà Thái Tố tử lại không nghĩ ngợi mà đồng ý, nhưng vì thiên địa kỳ chân thánh địa bảo khố có một ít, tuy nhiên không có ba thứ ngươi muốn, bản tôn có thể sai người đi tìm cho ngươi. Chỉ là khi nào tìm được thì không đảm bảo. Cậu ta lại bày ra vẻ mặt nham hiểm, nghĩ rằng vị Thái Tố tử này khá dễ nói chuyện, hay là dùng luân hồi thiên khốc tử mẫu ấn lên nàng ta, thật muốn nghe tiếng rên rỉ cùng với vẻ mặt và thân hình nóng bỏng đó quá đi mất. Hệ thống liền thông báo, vãi, ký chủ đỉnh quá. Thanh niên liền đặt tay sau lưng đọc thầm ấn chú, các ký tự từ từ quấn lấy Thái Tố tử. Luân hồi thiên khốc tử mẫu ấn tử ấn đã xâm nhập thành công Thái Tố tử, mục tiêu không hề phát hiện ra, số lần sử dụng còn lại không, tử ấn chủ nhân, Thái Tố tử và Tề Mộng Điệp. Chủ nhân có thể thu hồi tử ấn bất cứ lúc nào, sau khi thu hồi tử ấn, số lần sử dụng tăng lên 1, lúc có thể sử dụng trên 2 người. Sở Hưu thấy thông báo thốt lên bất ngờ, vãi, tử mẫu ấn có thể sử dụng trên 2 người cùng lúc ư? Chủ nhân thật không hổ là thiên mệnh phản diện, dám mơ tưởng cùng thánh chủ thánh địa Thái Tố và Mộng Điệp tiên tử song tu, có gan liều lĩnh, tâm tư tà ác, kích hoạt siêu cấp phần thưởng, đan kinh trung quyền. Đan kinh trung quyền là bí thuật cấp bậc tiên phẩm, hoang cổ luyện kinh chia thượng trung hạ 3 quyền, trung quyền là độc kinh tổng hợp hàng vạn độc thức, tu luyện đến cực điểm thậm chí có thể phối ra chất độc giết chết chuẩn đế, nếu 3 quyền hợp nhất thì thành đan kinh do đan đế thời cổ đại sáng tạo ra cách đây trăm vạn năm. Sở Hưu cười khoái chí vì phần thưởng này quá là hợp với phản diện thiên mệnh như cậu ta. Bát quái bảo tham có tác dụng cực lớn trong tăng cường khí huyết, hy vọng ngươi có thể tận dụng tốt. Cậu ta nói lời đa tạ xong cùng với sư tôn Tề Mộng Điệp ra về. Lúc này Thái Tố tử liền cảm nhận được điều gì đó nguy hiểm sắp đến, nhưng không biết là thứ gì. Nghĩ thầm chắc là do bế quan lâu xuất hiện ảo giác, vẫn nên ra ngoài đi dạo cho thư thả. Sở Hưu đã đi nhờ phi thuyền của Tề Mộng Điệp trở về Vân Hà Phong, đang trò chuyện vui vẻ thì cậu ta lại lệnh cho hai vị sư muội ra ngoài trước. Sư huynh có chuyện nói với sư tôn. Tề Mộng Điệp biết chắc chắn Sở Hưu đang có ý đồ đen tối liền vội và thốt lên hai từ không được. Điều này làm hai cô gái tròn xoe mắt. Tề Mộng Điệp thấy không đúng lắm nên đành ậm ừ kêu họ ra ngoài trước. Người ta vừa đóng cửa là thanh niên liền thi triển cấm chế cách âm. Vẽ mặt nham nhở lại hiện hữu, chóng cầm bảo sư tôn à, bây giờ ở đây chỉ còn hai chúng ta, có nên tận hưởng cảnh đẹp cùng khoái cảm mới là này không nhỉ? Tề Mộng Điệp tháo mặt nạ ra tức giận hét lên, nghịch đồ ngươi lại muốn ức hiếp bản tôn sao? Ngươi thực sự coi bản tôn là công cụ để thỏa mãn dục vọng? Trong mắt sư tôn ta chỉ là kẻ đói khát như vậy thôi sao? Tề Mộng Điệp cũng nghi vấn hỏi lại lý do là gì. Sở Hưu đứng dậy cầm lấy thanh đồ hồ diện, sư tôn có muốn phục hồi cảnh giới không? Đương nhiên.
Thứ này rất tốt, có thể che giấu được tu vi một cách toàn vẹn, ngay cả thái tố tử cảnh giới thánh vương như vậy cũng không phát hiện sư tôn mất hết tu vi. Tề Mộng Điệp bị giận dỗi xoay người đi, nghịch đồ, ngươi thủ đoạn ẩn giấu cũng không tồi. Mỗi lần mà ngươi cùng ta làm chuyện đó nhất định trên người sẽ lưu lại khí tức đặc biệt của Thiên Hương Thánh Thể, nhưng ngươi lại che giấu rất tốt, ngay cả thánh chủ cũng không phát hiện ra. Hu hu, may mà nghịch đồ này biết che giấu, nếu không chuyện của ta với hắn đã bị phơi bày, ta không dám nghĩ đến mặt mũi sẽ để đâu. Vừa rồi ngươi nói để ta phục hồi tu vi sao? Đúng đó, điều kiện là gì? Nói ra luôn đi, ngươi không thể tốt bụng như vậy. Sở Hưu liền đưa ra chiếc hộp đựng một thứ bảo bối mà đàn ông nào nhìn thấy cũng phải nhỏ dãi kêu sư tôn mặc vào xem thử. Lần đầu tiên nhìn thấy cô nàng có chút do dự, thanh niên tươi cười dụ dỗ, sư tôn chỉ cần mặc vào sẽ có phần thưởng, hứa đó. Tề Mộng Điệp đành phải làm theo, đôi chân dài miên man càng trở nên quyến rũ, vì là lần đầu nên cô nàng có vẻ e thẹn. Sự khiêu gợi này làm cho Sở Hưu không thể chịu được nữa, vươn tay ra sờ thử. Nghịch đồ, ngươi lại muốn làm gì? Đến nước này còn gọi là nghịch đồ sao? Sở Hưu ghé sát lại nói nhỏ, gọi là ca ca đi. Cô nàng tỏ vẻ ghét bỏ, vi, nghịch đồ ngươi nằm mơ đi, có chết bản tôn cũng không gọi. Ồ hố, vẫn còn cứng đầu nhỉ. 10 phút sau, cô nàng Tề Mộng Điệp vẫn ngoan cố không gọi, nghịch đồ ngươi đừng có mơ, bản tôn là cường giả đại thánh, sao có thể bị ngươi sai khiến. Nói nhỏ nhẹ không nghe, muốn dùng hành động thô bạo chứ gì. Sở Hưu đè Tề Mộng Điệp xuống, từ từ cởi áo ngoài ra, sư tôn ngoan ngoãn của ta, nếu sư tôn không gọi ta có thể bật truyền âm ngàn dặm để tất cả người trên phi thuyền đều nghe thấy tiếng rên rỉ của người. Nghịch đồ ngươi đúng quá đáng. Sở Hưu càng làm càng hăng, sự uy hiếp cùng cơn khoái cảm tột cùng làm cô nàng không tự chủ mà thốt lên, ca ca đừng mà. Sau trận chiến dài đằng đẵng, tiếng ư a cùng tiếng gọi ca ca gấp gáp kết thúc là tiếng hét vang dội cả phi thuyền. Nghịch đồ, bản tôn nhất định sẽ chính tay giết chết ngươi. Ngày hôm sau, đây là bên ngoài động phủ Sở Hưu trên Vân Hà Phong. Cậu ta vừa tản bộ vừa suy nghĩ, đại đế ngân sa đã giao cho Sở Tiêu Nhiên rồi, sự kiện Thái Tố Thần Tháp coi như kết thúc, tin tức do Sở Tiêu Nhiên cung cấp khá tường tận. Quả thật hồn anh yêu quả đang ở trong hoang dã bí cảnh, đến hoang yêu bí cảnh là việc cần làm, phải xuyên năng tu luyện thôi. Đang suy tư thì đột nhiên nghe hai thanh niên tám chuyện, thông tin mới về danh sách thiên cơ đã được cập nhật rồi nhỉ? Cầm tờ thiên cơ báo trong tay, hai tên tiếp tục bàn tán, đương nhiên cập nhật rồi. Tên Sở lão ma đó chết một thời gian rồi, tất nhiên có người thay thế vị trí của hắn. Thiên cơ báo ghi lại các sự kiện lớn nhỏ trên thiên khung đại lục, từ bảng xếp hạng sức mạnh cho tới những chuyện phiếm thường ngày, mỗi bản trị giá một trung phẩm nguyên thạch. Ha ha, các ngươi có mơ cũng không thể nghĩ rằng Sở lão ma mà các ngươi nhắc tới không những không chết mà còn đang sống nhăn răng. Bất ngờ tên béo thốt lên, vị trí 4 tiểu thánh cũng thay người rồi, trước đây là thánh nữ Trương Tiên Linh của thần giáo Âm Dương, giờ đổi thành Liễu Hồng Y. Cái gì? Trương Tiên Linh là nữ thần của tôi mà, còn Liễu Hồng Y này là ai, trông có đẹp không? Sở Hưu nghe thấy cái tên này thì nhíu mày, Liễu Hồng Y là cô ta. Chap 13 đến đây là hết, nếu các bạn thấy hay hãy like, đăng ký kênh